Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cái bo lông mới của mình. Như ở đầu clip thì các bạn đã coi cái phần mình test sức mạnh của chiếc máy này rồi. Với cái mức giá 26 đô thì mình nghĩ đây là một sản phẩm rất là tuyệt vời. Các bạn có thể khoan này, các bạn có thể bắt vít này, các bạn có thể mở bo lông. Rất là nhiều chức năng trong một các bạn ạ. Cái đầu bo lông này là cái điểm mình thích nhất ở trên cái máy này các bạn. Các bạn vừa có thể lắp được cái bo lông cái khẩu là 1/2 này, hoặc là các bạn có thể lắp cái mũi bắn vít vào đây. Mũi khoan thì các bạn cũng có thể lắp vào đây được luôn nha, các bạn khoan tường được, nhưng mà các bạn nên lưu ý là các bạn sử dụng cái mũi khoan tốt một chút, vì nếu như cái mũi khoan của các bạn kém đó thì nó sẽ làm gãy cái mũi khoan các bạn, vì cái lực búa của chiếc này rất là mạnh. Cái mô men xoắn của chiếc bo lông này thì nó lên tới là 520 Nm, một con số cực kỳ ấn tượng các bạn. Mình sẽ để link và cái mã giảm giá để ở cái phần mô tả của clip để các bạn có thể tham khảo nha. Bây giờ mình sẽ lắp lại gần hơn một chút để cho các bạn nhìn thấy này. Các bạn nên mua cái loại vít ngắn ngắn này thôi thì các bạn khoan nó sẽ thích hơn. Đó, rất là chắc chắn đúng không các bạn? Rất là nhiều phụ kiện cho cái khoan này các bạn. Các bạn có thể có một cái mũi khoan tháp này, đó, nó cũng gắn vào đây được luôn. Đó, quá tuyệt vời luôn. Đây là cái đầu để là mở nhiều loại ốc các bạn. Đó, cái này trước thì mình review ở một cái clip rồi, lát mình sẽ để lại link để các bạn có thể tham khảo nha. Ở trong gia đình đó thì cái ốc mà có cái kích thước là 13 mm này là nó khá là to rồi các bạn. Đó, các bạn sẽ không cần dùng thêm cái loại to hơn đâu. Đây, các bạn sẽ lắp vào đây này. Đó, rất là tuyệt vời đúng không ạ? Và đây là cái đầu bu lông các bạn. Cái đầu này là đầu 1/2 này, bạn ấn vào đây. Đó, rất là ngon đúng không? Rồi, đấy là cái điểm mình thích nhất. Bây giờ cái điểm tiếp theo, cái điểm thứ hai mình thích ở chiếc máy này đó là cái khả năng sử dụng pin linh hoạt các bạn ạ. Như các bạn thấy này, ở đây mình có một cái máy khoan của Milwaukee. Đó, chiếc máy này thì khá là đắt tiền luôn các bạn. Cái máy này nó khoảng gần 400 đô rồi các bạn, 300 mấy chục đô á, full bộ của nó. Thì các bạn có thể thấy này, mình có thể sử dụng luôn cái pin của Milwaukee cho cái máy bo lông này. Đó, điều cực kỳ tuyệt vời đúng không các bạn? Các bạn chỉ cần mua thân máy thôi, các bạn sẽ hỗ trợ những cái chiếc khoan khác. Đó, cái công việc vặn bo lông đó thì chiếc Milwaukee này chắc chắn sẽ không bằng cái máy Dream Pro này được, mặc dù nó chỉ có giá 26 đô. Chỉ cần với một cái phụ kiện chuyển pin như thế này các bạn. Đó, các bạn có thể sử dụng pin Milwaukee cho cái chiếc khoan này. Nếu như các bạn sử dụng pin Makita đó thì các bạn sẽ không cần mua cái đế chuyển này. Thì lát mình cũng sẽ để link cái đế chuyển này để các bạn có thể tham khảo nha. Bây giờ mình sẽ lắp thử cái pin Milwaukee cho bạn coi nha. Với một cái đế chuyển thì một điểm nữa cũng rất là thú vị các bạn. Các bạn có thể sạc điện thoại trên đây luôn này. Bây giờ mình sẽ cắm để mình sạc thử điện thoại cho bạn coi nha, rất là tiện luôn. Đó, các bạn thấy không? Sạc được điện thoại luôn này, quá tuyệt vời đúng không? Đấy, sạc này các bạn. Rất là ok đúng không? Rồi, bỏ nó qua một bên. Bây giờ mình sẽ gắn vào cái khoan này. Đó, thế là chúng ta đã có một cục pin Makita với cái đế chuyển này lắp vào cái khoan này, rất là ok đúng không bạn? Các bạn sẽ có một viên pin tốt, các bạn sẽ có thể sạc nhanh này. Cái viên pin 3A này thì mình sạc với sạc zin của Milwaukee thì nó chỉ mất khoảng tầm 40 tới 45 phút là nó đầy cái viên pin có dung lượng 3A này thôi các bạn. Điểm tiếp theo mình thích ở chiếc bo lông này đó là nó có 2 cấp chỉnh lực các bạn. Bây giờ mình quay cho các bạn coi này. Đó, đây là tốc độ thấp này. Đây là tốc độ thấp các bạn ạ. Đó, mình sẽ chỉnh qua tốc độ cao nha. Đó, cao hơn các bạn. Nhìn này, đấy. Nghe cái tiếng nó cũng khác đúng không các bạn? Ở cái chế độ vặn ra đó thì các bạn để ý này, đó. Đây là cái chế độ tốc độ nhanh này. Khi chúng ta chuyển qua chế độ chậm đó thì khi chúng ta mở cái tháo cái bo lông ra thì máy nó sẽ chỉ quay một vài vòng thôi để bảo vệ là không làm hỏng cái bo lông các bạn. Đó, các bạn thấy không? Rất là tuyệt vời. Nó sẽ không làm hỏng con ốc của chúng ta. Rất hay đúng không các bạn? Ở đây thì các bạn còn có thể thấy một cái đèn này, đó, cái đèn này khá sáng. Đó, nó giúp chúng ta làm việc trong cái bóng tối nó thuận tiện hơn. Một cái điểm nữa mình cũng rất thích ở chiếc cái bo lông này đó là cái cò chỉnh lực các bạn, chỉnh lực vô cấp các bạn. Mỗi lần các bạn bóp đó thì các bạn bóp nhanh hay bóp chậm thì cái tốc độ của máy nó sẽ thay đổi. Đó. Đó, các bạn hoàn toàn có thể dễ dàng kiểm soát cái lực để tránh làm hỏng cái vít của chúng ta, cái đinh ốc của chúng ta.
Và một điểm nữa các bạn có thể để ý này cũng rất là tuyệt vời, đó là cái hệ thống phanh của nó, phanh rất là tốt các bạn. Các bạn đang quay nhanh, các bạn nhả tay ra, đó nó dừng ngay, tránh làm tòe cái đầu vít khi các bạn bắt vít, đó rất là ok đúng không các bạn. Cái điểm tiếp theo nữa mình thích ở trên cái sản phẩm này đó là những cái hệ thống bánh răng và những cái đầu này các bạn ạ, nó đều được làm bằng thép tung sen. Đó, cái thép tung sen thì nó có độ cứng rất là cao và nó có khả năng chống mài mòn rất là tốt. Cả cái hệ thống bánh răng ở bên trong nữa. Nếu mà lát nữa mình còn đủ thời gian cái clip này thì mình sẽ tháo chiếc máy này ra để mình cho các bạn coi ở bên trong nó như thế nào. Nếu như mà không đủ thời gian thì cái clip bung máy mình sẽ gửi tới các bạn ở cái clip ngày thứ 7, đúng rồi, 357 vào lúc 21 giờ thì mình up clip mà. Và cái điểm nữa mình cũng rất thích ở trên chiếc máy này đó là cái hệ thống động cơ không chổi than các bạn. Với cái động cơ không chổi than thì chúng ta sẽ có một cái lực nó khỏe hơn này, đồng thời thì tiết kiệm năng lượng, và trong cái quá trình sử dụng đó, cái động cơ không chổi than này thì nó sẽ không tạo ra cái tia lửa điện. Bởi vậy thì các bạn sẽ không phải lo thay chổi than này, cái động cơ nó sẽ không bị mòn. Đó, rất là tuyệt vời đúng không ạ? Ở đây mình có một chiếc khoan 3 chức năng của Milwaukee, các bạn có thể so sánh kích thước này. Các bạn thấy không? Kích thước của Dream Pro thì nó bằng với của chiếc Milwaukee luôn. Và có một điểm nữa các bạn nhìn thấy này, cái khối động cơ của Dream Pro này rất lớn các bạn. Các bạn thấy không? Cái khối động cơ của nó to ngang với của Milwaukee. Bởi vậy thì cái mô men xoắn của nó rất là lớn các bạn, lên tới 520 Nm như ở đầu clip các bạn thấy rồi đó. Nó vặn gãy cả cái đinh vít luôn. Chiếc máy của chúng ta hoàn thiện rất là đẹp các bạn thấy không? Ở đây thì còn có một cái chụp để bảo vệ này. Đó, cái lắp nhựa ấy nữa này, hoàn thiện không chê vào đâu được các bạn. Mình không ngờ là với cái mức giá 26 đô thì chúng ta có một sản phẩm tuyệt vời đến như vậy. Mình thì sử dụng khá là nhiều các cái loại máy và mình cũng bung tương đối nhiều cái máy ra rồi, thì mình thấy cái máy này nó rất là đáng tiền các bạn ạ. Thì hy vọng qua cái clip này các bạn có thể lựa chọn được chiếc máy nó phù hợp với nhu cầu sử dụng của mình. Cảm ơn các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở trong các cái clip tiếp theo. Chào các bạn.